Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đã đến. Ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành bộ não của chính mình. Tôi quay đầu nhìn ba người bạn cùng phòng khác. Thanh Thanh đang mở một nhóm nào đó đặt hàng mang đi. Tốt hơn là viết bài luận bằng út. Tiểu Lan thì đang lộ vẻ mặt gì cười, xem phim truyền hình trên Douyin. Và tôi nhìn vào 8 giọt máu còn lại của Kim, lạc vào suy nghĩ. Sau khi âm thanh dòng điện chói tai trôi qua, loa trong phòng ngủ có một âm thanh cơ học vô cảm. Sau 10 giây, sự kiện cuối cùng, ứng dụng điện thoại bạn chọn sẽ được nâng cấp thành tài năng đặc biệt. Bốn cô gái trong phòng ngủ của chúng tôi đồng thời sửng sốt một chút. Phòng ngủ dài cố như mở miệng trước. Ai chứ, loại trò đùa này cũng dám mở, không sợ bị phạt sao? Chắc là tiểu thuyết thứ hai nào xem nhiều quá nhỉ? Quên anh ta đi, buổi trưa chúng ta ăn gì? Gà hầm vàng hay cây nóng? Tôi đang bận xẻng, nhận ngay khi nghe thấy đồ ăn. Mà cây nóng đi, nhớ giúp tôi ghi chú nhiều đường ít giấm, đặt thêm nước sốt mè. Giọng tôi vừa rơi, có tiếng la hét của nhiều người trong hành lang. Sao vẫn chưa có giáo viên đến phòng livestream phụ trách? Không thể nào. Tôi ra ngoài rửa mặt mà không có điện thoại di động. Cười chết mất. Cậu thật sự tin? Tôi nhớ, học kỳ trước không phải nói là la trong phòng ngủ của chúng tôi bị hỏng à? Tôi đã không nghĩ về nó cả học kỳ. Nghe được lời này trong lòng tôi cũng đánh trống. Nếu những gì trên radio là sự thật. 1. Ngay lúc đó đếm ngược kết thúc. Một tia sáng trắng trong điện thoại. Có một tiếng động trong đầu tôi. Chúc mừng bạn học sợ khóc thức tỉnh dị năng. Sẻng đánh người. Cả bốn chúng tôi đều bị bịt mắt. Lúc này mới nhận ra những gì vừa nói trên radio là sự thật. Sức mạnh thu được nhẹ nhàng là giao đồ ăn nhanh. 4 đơn hàng mang đi mà anh ấy vừa đặt hàng. Ngay lập tức, trống rỗng xuất hiện trên bàn của chúng tôi. Nhìn thấy sức mạnh nhẹ nhàng, chúng tôi lập tức phấn khích. Lên đi, Kim. Dị năng này của người tốt lắm. Có anh, mấy người chúng ta ăn cơm sẽ không lo lắng. Tôi và Cố Như cũng gật đầu. Những ai xem phim thảm họa đều biết, phòng ngủ đến, tất cả các loại vật tư sẽ thiếu hụt, đặc biệt là thức ăn và nước uống. Có thể ăn uống đủ, đó là hạnh phúc lớn nhất trong phòng ngủ. Sau đó chúng tôi nhanh chóng khóa cửa sổ phòng ngủ lại. Lúc này điện thoại của bốn chúng tôi không hẹn mà cùng nghĩ đến. Mở ra xem, đó là cuộc trò chuyện nhóm mà cố vấn giáo viên Trương gặp. Mọi người sau khi vào nhóm đều sửa lại ghi chú một chút, định dạng là tên lớp cộng với tài năng dị năng. Mọi người bình tĩnh nhé, nhà trường đã làm việc với các bộ phận liên quan, xác minh thông tin liên quan đến sự kiện cuối cùng rồi. Nếu có chuyện gì xảy ra, nhà trường cũng sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo an toàn cho mọi người. Trong khi đó, để tránh sự hỗn loạn, mọi người cứ ở trong ký túc xá hoặc lớp học từ bây giờ. Đừng ra ngoài, nhà trường sẽ phát đồ cho mọi người đúng giờ. Các bạn học lần lượt sửa lại danh thiếp của mình. Mai một lát, chú Thất Thất trong lớp ở trong nhóm, kết có giáo viên Trương. Giáo viên, tôi đã không sử dụng điện thoại cho đến khi đếm ngược kết thúc. Không thức tỉnh bất kỳ sức mạnh nào. Làm sao đây? Lời này vừa ra, có người cùng đi theo. Lúc đó tôi đang ngủ. Tôi đang giặt quần áo. Không có điện thoại di động. Không có gì cả. Tôi đang chơi game, nhưng chơi là trò chơi máy tính. Cũng không có dị năng. Vẫn chưa đợi giáo viên Trương trả lời, ủy viên thể thao của lớp chúng tôi chăm chỉ thì nói trước. Giáo viên có nguồn lực hạn chế. Tôi nghĩ chúng ta nên tập trung vào những người có lợi trước. Bây giờ tình hình bên ngoài không rõ, ai biết được sẽ có thây ma hay quái vật. Sau tất cả, chúng ta có thể đóng góp nhiều hơn nên bảo tồn sức mạnh thể chất. Tôi đề nghị chúng ta sẽ phân chia theo mức độ thực dụng của các khả năng. Sức mạnh càng hữu ích, càng nhiều vật tư được phân phối. Sức mạnh của sự thức tỉnh cần cù là toàn bộ hỏa lực. Điều này nên chơi với anh ấy về trò chơi đấu súng đó. Sau đó hắn lại ở trong nhóm kết. Sao còn có cái xẻng nào nữa? Loại tên này nghe liền biết là kỹ năng vô dụng. Tôi đề nghị vật tư cho loại người này cũng nên giảm số lượng. Hơn nữa họ còn là con gái. Nữ, chắc chắn không có những chàng trai mạnh mẽ như chúng tôi. Công dụng lớn còn chưa đợi tôi mở miệng, nhẹ nhàng liền trực tiếp mắng tôi trở lại. Ở tuổi nào mà còn coi thường con gái? Mẹ anh không phải là con gái sao? Khi cắt bím tóc thời nhà Thanh đã để lại cho bạn rồi. Nhìn thấy sự chăm chỉ, bạn gái anh ấy không thể ngồi yên. Bạn gái anh ta tên là Trình Hân,
là ủy viên văn nghệ của lớp chúng tôi, cũng là ban hoa. Chân thành chuyển mũi nhọn sang Thanh Thanh. Thanh Thanh, dị năng của ngươi là đồ ăn. Chắc là dị năng bắt nguồn từ phần mềm giao hàng phải không? Nếu ngươi có năng lực này, nên phục vụ mọi người. Bỏ qua vật tư rất dễ thiếu hụt. Nếu không cậu sẽ phụ trách đồ ăn cho lớp chúng tôi. Đặt hàng giao hàng cho mọi người thường xuyên mỗi ngày. Hắn vẽ một. Lập tức có mấy bạn học không có dị năng cùng nhau gắn liền với, phải, Thanh Thanh, sức mạnh của anh thật hữu dụng. Giúp người khác đi. Sức mạnh mang đi. Vậy có thể gọi món được không? Tôi muốn ăn gà rán. Tôi muốn uống trà sữa. Tốt nhất là không calo đường. Tôi sợ béo lên. Đã qua rồi, vẫn duy trì thân hình. Bệnh thần kinh, tôi không đòi hỏi nhiều. Có thể ăn no là được. Nhìn thấy câu trả lời của những người này, tôi tức giận đập bàn. Mấy người này da mặt cũng quá dày. Tiểu Lan cũng gật đầu nói, đúng vậy. Ngay cả đồ ăn cũng đã được đặt. Lúc này, Thanh Thanh lại kiểm tra dị năng của mình một chút. Sau đó nói trong nhóm. Tăng năng này của tôi không phải là ăn đồ ăn miễn phí. Tất cả thực phẩm bên trong đều có giá. Tất cả đều được đánh giá dựa trên mức độ thiếu hụt tài nguyên hiện nay. Chỉ nửa tiếng thôi. Ma lạt năng đã tăng giá lên 750 nhân dân tệ một đêm rồi. Sau này sẽ càng ngày càng đắt. Các người muốn ăn có được không? Trả tiền đi, tôi sẽ đặt hàng đúng cho các bạn. Mỗi đơn hàng phải tính thêm 50% phí mua hàng. Giờ mọi người không nói chuyện nữa. Mọi người đều là sinh viên. Chi phí sinh hoạt một tháng cũng khoảng 2.000. Bây giờ một bát ma lạt năng có giá hơn 1.000 tệ. Làm sao họ có thể trả được? Nhưng đồng thời, mấy người chúng tôi cũng nhíu mày. Mọi người đã thêm số dư tiền gửi trong điện thoại di động. Tổng cộng 9.700 tệ. Ứng dụng điện thoại cuối cùng mọi người mở sẽ trở thành bộ não của chính mình. 4 người chúng tôi đã thêm số dư trong điện thoại di động. Chỉ có tổng cộng 9.700 tệ. Với mức giá này, tiền trong tay chúng tôi cũng không đủ để đặt mấy bữa ăn mang đi. Tiểu Lan đặt tay lên má nhìn rồi tức giận nói. Nếu như lúc này có thể trời giáng gió tài thì tốt rồi. Nghe thấy câu này, có gì đó lóe lên trong đầu tôi. DNA sảnh khắc trong xương đã di chuyển. Thử đi, có lẽ nó thực sự có thể làm được. Giây tiếp theo âm báo vang lên. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng Gắt Tàn Lân, đã chọn vòng đầu tiên của đồng tiền vàng Hết Technology. Nhận ngay 9 đồng vàng và nhận được 1 đồng tiền vàng mỗi ngày. Tiền vàng có sẵn theo tỷ giá hối đoái hiện tại, chuyển đổi thành nhân dân tệ để gửi vào tài khoản. Xin hỏi có chuyển đổi không? Tôi lập tức chọn có. Giây tiếp theo điện thoại đều nhận được tin nhắn. Thẻ ngân hàng số đuôi 2799 của bạn lúc 14, 37, 19 chuyển vào 630.000 đồng. 1 đồng tiền vàng trị giá khoảng 70.000 tệ. Nói cách khác, sau này mỗi ngày sẽ có 70.000 đồng vào tài khoản. Vậy tiền mua đồ ăn là đủ rồi. Nhìn chằm chằm như ngạc nhiên. Nhìn vào danh sách dài trong số dư ví của tôi. Hét lên hăng mùa hè. Bạn đã gửi cho bạn để nhận con gái chưa? Tôi nuôi sống rất tốt. 1 bữa ăn 3 bữa tùy ý ăn cái gì cũng được. Nhẹ nhàng cũng thở phào nhẹ nhõm. Cũng may là dị năng của hang mùa hè có thể đổi ra tiền. Nếu không mấy người chúng ta cũng phải đói bụng rồi. Sau đó tôi nhìn về phía Cố Như và Tiểu Lan hỏi. Coi xem hai người có năng lực gì nào. Không bằng nhắm mắt cảm ứng một lúc. Sau đó sắc mặt trở nên ngưng trọng. Sức mạnh của tôi là dự báo thời tiết. Bắt đầu lúc 5 giờ chiều, thời tiết sẽ đột nhiên nóng lên. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút, tối đa có thể đạt khoảng 57 độ. Nhẹ nhàng đầy nghi ngờ. Không phải vừa rồi bạn đang viết bài luận bằng Word sao? Có liên quan gì đến thời tiết? Vì luận án của tôi, chủ đề là về sự nóng lên toàn cầu, ảnh hưởng đến tần suất các sự kiện thời tiết cực đoan. Tốt hơn là nói sau, tôi nhìn điện thoại. Bên ngoài là 26 độ. Nhiệt độ tăng 0,2 độ mỗi phút. Nói cách khác, chỉ mất hơn 2 giờ. Nhiệt độ có thể lên đến gần 60 độ. Ở nhiệt độ cao này, nếu không có biện pháp làm mát, con người không sống được bao lâu. Đây là Tiểu Lan thăm dò hỏi. Nếu không chúng ta nói với giáo viên Trương một chút. Nếu chuẩn bị trước, có thể cứu được rất nhiều người. Tốt hơn là gật đầu. Nhanh chóng nhấc điện thoại lên. Sau khi gọi điện thoại, tốt hơn là đem sức mạnh của mình cho anh ta biết tất cả thông tin về thời tiết ấm lên. Ngay sau đó giáo viên Trương đã gửi thông báo trong nhóm.
Vì vậy, sức mạnh của Du là dự đoán thời tiết. Anh ấy nói 2 tiếng nữa, nhiệt độ sẽ tăng lên khoảng 60 độ. Vì vậy, mọi người cố gắng giảm nhiệt độ điều hòa không khí càng Cho nhiều nước càng vào tốt. tủ lạnh. Đến lúc đó có thể lấy ra làm mát. Nhưng bệnh gia cầm thì không tin. Đã là mùa thu rồi, làm sao có thể nóng lên đến hơn 50 độ. Tủ lạnh cũng trở nên đáng tin cậy hơn một chút. Tôi xem, họ chỉ muốn nhân cơ hội lấy một ít đồ dùng từ trường học. Mọi người đừng tin. Ngay khi anh ấy nói, một số chàng trai chơi tốt với anh ta cũng ra giúp súng. Chính ca nói đúng. Ngay tận thế cũng phải dựa trên cơ sở khoa học. Bây giờ bên ngoài rất mát mẻ. Đừng hù dọa nữa. Con gái không có mắt. Đã đến lúc rồi. Con vì tự mình ban tặng mà nói dối như vậy. Thật không có não. Tức giận quá. Chúng tôi đang cứu họ. Nhưng họ lại mắng chúng tôi không có đầu óc. Không được, tôi muốn mắng lại. Nói xong nhẹ nhàng liền bắt đầu đánh nhau. Tôi nhanh chóng ngăn Thanh Thành lại, để họ yên. Lời tốt khó khuyên, mẹ kiếp. Điều quan trọng nhất bây giờ là làm tốt công việc làm mát trong phòng ngủ của chúng ta. Nói đi, tôi chuyển một nửa số tiền trong thẻ cho người thân. Tôi nhớ cửa hàng tiện lợi có bán cốc đá và nước khoáng lạnh. Về nguyên tắc, miễn là chúng ta có đủ tiền, có một dòng băng ổn định, nước có thể được sử dụng để làm mát, không bằng suy nghĩ rồi cũng nói. Tôi nhớ vừa rồi Thanh nói, giá của sản phẩm, nó được xác định theo mức độ thiếu hụt của các mặt hàng. Nhiệt độ càng cao, hàng lạnh chắc chắn sẽ càng đắt. Tại sao chúng ta không tận dụng lợi thế của giá rẻ bây giờ? Nhanh chóng tích trữ thêm một chút. Nhẹ nhàng kiểm tra trong tủ lạnh. Của Nhiên, cốc đá hiện tại chỉ cần 5 đồng. Anh ta lập tức mua 500 cái cốc đá. Giây tiếp theo, toàn bộ hộp đá viên chất thành đống trên bàn phòng ngủ. Nhiệt độ trong nhà giảm vài độ. Chúng tôi đặt cốc đá quanh phòng ngủ. Lại mua rất nhiều nước khoáng đá. Đột nhiên bận rộn đến hơn 5 giờ chiều. Lúc này trong nhóm bắt đầu có động tĩnh. Chú Thất hỏi trong nhóm, có ai cảm thấy thời tiết hình như nóng lên rất nhiều không? Ngay sau đó có rất nhiều bạn học đều ra ngoài thảo luận. Thì ra không phải là ảo giác. Tôi đã đổ mồ hôi. Tôi tưởng mình quá căng thẳng. Không thể thật sự để cố như nói đúng chứ. Nếu thực sự đạt hơn 50 độ, không phải là nướng khô người sao? Phòng ngủ của tôi có nhiệt kế. Bây giờ là 39 độ. 5 phút trước là 38 độ. Nó thực sự nóng lên 0,2 độ mỗi phút. Mọi người tìm cách làm mát phòng đi. Ứng dụng điện thoại cuối cùng mà mỗi người mở sẽ trở thành bộ não của người đó. Trong nhóm chat, đột nhiên có người tải lên một đoạn video hơn 10 giây. Trong đoạn video, Tần Trình đá bay cửa phòng ký túc xá của Tôn Tiêu. Thằng khốn nạn chết tiệt. Dám có ý đồ với người đàn bà của lão tử, không đánh chết mày thì còn gì là tao. Nói đi. Tần Chính liền dùng dị năng tạo ra một khẩu súng trường. Rồi điên cuồng nã đạn vào người Tôn Tiêu như thể đánh zombie. Cứu với, có người đánh người. Đánh người đấy. Sau đó Tần Chính lạnh lùng phẩy tay. Mấy tên đàn em liền xông vào. Chúng hung hổ khiêng hết số đồ đông lạnh trong phòng Tôn Tiêu, mang đi sạch trơn. Xem xong video, tôi ngẩng đầu nhìn 3 người còn lại. Nghiêm giọng nói, các cậu thấy chưa? Nếu không có biện pháp đối phó, thì ký túc xá tiếp theo bị cướp sẽ là phòng chúng ta. Đúng lúc ấy, Thanh Tâm với vẻ mặt gian xảo lại xen vào. Khinh Khinh, này, ký túc xá của các cậu cũng có khá nhiều đá và nước phải không? Tớ nhớ các cậu hình như ở khu Nam, khu nhà số 6. Phòng 203 đúng không? Thanh Tâm vừa nói xong, tôi đã nghe thấy ngoài hành lang có tiếng mở cửa. Của các phòng khác, rõ ràng có người định học theo Tần Chính để cướp vật tư của bọn tôi. Nhưng cả 4 người bọn tôi đều không phải kiểu dễ bắt nạt. Lúc này tiếng bước chân đã tiến gần đến cửa. Tôi không ngừng suy nghĩ cách ứng phó. Chợt lóe lên một tia sáng trong đầu. Tôi lập tức sử dụng dị năng của mình. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng sản xuất đạt nhân và lựa chọn công nghệ Hexitech vòng 2. Ma tượng đến văn ẩn xanh lam. Ma tượng đến văn ẩn xanh lam là trang bị tấn công và có thể tiến hóa để mạnh hơn nữa. Đăng tải ma tượng. Tài hoàn tất. Ngay sau đó, ma tượng lập tức đứng gác trước cửa phòng bọn tôi. Chẳng mấy chốc, hành lang vang lên tiếng la hét hoảng hốt, kèm theo cả tiếng kim loại va chạm. Cái gì thế kia? Trước cửa phòng bọn họ có quái vật kìa.
Cái thứ này dùng dao cũng không làm gì được. Làm bằng đã hả? Tránh ra mau, cái con quái này có thể tấn công người đó. Người ngoài cửa vội vã hoảng loạn bỏ chạy. Vài phút sau, phía cửa lại yên ắng trở lại. Tôi biết lần nguy cơ này coi như đã tạm thời vượt qua. Thế nhưng nhiệt độ trong phòng vẫn tiếp tục tăng lên, không khí oi bức như một cái lồng hấp. Khinh Khinh đờ đẫn nói. Tôi cảm thấy bây giờ mình giống như một quả trứng gà. Sắp bị luộc chín luôn rồi, tuy bây giờ nhiệt độ rất cao, nhưng vẫn chưa đến mức làm bỏng da. Được đâu. Lúc này, thách thức lớn nhất mà bọn tôi phải đối mặt chính là thiếu nước. Nếu phòng bọn tôi có đủ nước, thì chắc chắn có thể cầm cự đến lúc nhiệt độ giảm. Nói xong, Cố Như lại nhắm mắt và dùng dị năng dự báo thời tiết của mình. Sau đó cậu ta lộ vẻ vui mừng nói, nhiệt độ cao chỉ kéo dài đến 2 giờ sáng thôi, sau đó sẽ giảm xuống. Nghe xong lời của Cố Như, tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. Xem ra chỉ cần cầm cự đến nửa đêm thì thời tiết sẽ dịu lại thôi. Lúc này, tôi, Khinh Khinh và Cố Như đều đã dùng dị năng. Chỉ còn Tiểu Lan là chưa dùng. Sau đó tôi hỏi, Tiểu Lan, này Tiểu Lan, cậu đã thức tỉnh dị năng chưa? Hình như có rồi, mà cũng giống như chưa có. Hay là, mấy cậu tự xem đi. Nói rồi cậu ấy đẩy điện thoại về phía tôi. Dị năng của tớ tên là trợ lý hình ảnh và âm thanh, nhưng ngoài việc xem phim ra thì chẳng có tác dụng gì cả. Tôi tò mò mở ứng dụng đó lên. Tên các video trên giao diện chính trông rất kỳ lạ. Nam 8501, Bắc 7401, tòa kỹ thuật, nhà thi đấu. Tiểu Lan buồn bã nói. Tại sao dị năng của tớ lại vô dụng đến vậy? Biết thế đã không xem nhiều phim như vậy rồi. Không đúng đâu Tiểu Lan. Dị năng này chính là một hub cấp cao đấy. Sau đó tôi nhấn vào một bộ phim trên điện thoại Tiểu Lan có tên là Thư viện. Khi hình ảnh hiện lên, Khinh Khinh liền thốt lên kinh ngạc. Đây chẳng phải thư viện trường mình sao? Cảnh quay là sảnh tầng 1 của thư viện. Rất nhiều bạn học bị mắc kẹt ở đó. Lúc này một nam sinh xuất hiện trong khung hình. Một bạn học khác vội vàng chạy tới. Trương Lỗi, cuối cùng cậu cũng quay lại rồi. Tìm được nước chưa? Khát chết mất. Tôi dán mắt nhìn chằm chằm vào Trương Lỗi kia. Trạng thái của cậu ta trông rất kỳ lạ. Áo khoác thì bẩn thỉu, như thể vừa lăn qua bùn đất. Cố Như nhìn thấy thì nói run run. Cậu có cảm thấy Trương Lỗi đó trông giống như... Cậu ta ngập ngừng không nói hết, cứ như không dám thốt ra từ đó. Trong hình ảnh, Trương Lỗi nghiêng đầu, ánh mắt trống rỗng. Nam sinh đứng cạnh bắt đầu tỏ ra thiếu kiên nhẫn, vươn tay đẩy mạnh hắn một cái. Nói chuyện với cậu đó, rốt cuộc có mang nước về hay không? Trương Vĩ lảo đảo lùi lại mấy bước. Môi có vẻ hơi giật giật, nhưng chỉ phát ra tiếng hừ hừ từ cổ họng. Đúng lúc này, một bạn học khác cũng đi lấy nước chạy hốt hoảng trở về. Vừa chạy vừa hét lớn, chạy mau, có tang thi.